Hello, xin chào anh em, rất vui khi lại được tiếp tục gặp anh em trong video ngày hôm nay và mình là Sabi. Các vị thú luôn đóng một vai trò rất quan trọng trong diễn biến câu chuyện của series Naruto. Chúng là những con quái vật chứa sức mạnh kinh khủng khiếp và lượng chakra dồi dào. Chính vì vậy, từ xa xưa các làng ninja luôn muốn sở hữu sức mạnh của nó để củng cố địa vị và quyền lực. Đây là nguyên nhân tại sao họ đã đem phong ấn vị thú vào một chủ thể được chọn nhằm dễ dàng thao túng và sử dụng sức mạnh cùng lượng chakra khổng lồ từ chúng. Mỗi thế hệ sẽ có một ninja được kế thừa để trở thành chủ thể của vĩ thú và họ được gọi là các Jinchuriki. Trong quá trình học kiểm soát hoàn toàn một Bijuu, các Jinchuriki có thể sử dụng một số khả năng nhất định được ban cho bởi những con vĩ thú này, chẳng hạn như biến đổi hình thái Jinchuriki phiên bản 1, phiên bản 2 với một đuôi, hai đuôi, ba đuôi và tùy vào từng vị thú, hay thậm chí là biến đổi một phần hoặc biến đổi toàn phần thành vị thú. Trong video này, anh em hãy cùng mình đi tìm hiểu tất cả các dạng phát triển của Jinchuriki từ cơ bản tới chế độ hoàn chỉnh nhất nhé. Ok, giờ thì bắt đầu video thôi. Dạng cơ bản nhất hay còn gọi là Jinchuriki ban đầu, bằng cách chạm vào chakra của vị thú bên trong họ, một Jinchuriki sẽ bắt đầu có sự biến đổi. Họ được bao quanh bởi một lớp chakra màu đỏ giúp tăng cường sức mạnh, tốc độ và khả năng hồi phục. Chakra của vị thú sẽ liên tục bổ sung cho Jinchuriki và họ có thể điều khiển chakra ở một mức độ nhất định. Naruto có thể tạo ra sóng xung kích thông qua các cú đấm hoặc tiếng gầm thét. Ở dạng này, cơ thể của Jinchuriki sẽ trải qua những thay đổi nhỏ về thể chất. Với Naruto thì đôi mắt của cậu chuyển đổi thành màu đỏ và đồng tử trở nên cụp lại, cộng với móng tay và răng nanh dài ra và sắc hơn. Tóc của Naruto cũng mọc dài hơn và nhiều hơn, và những vết giống như râu ria trên má cũng được mở rộng và dày lên. Trong anime, với Utakata vào trạng thái này, mắt của anh ấy trở nên có màu vàng nhạt hơn nhiều so với bình thường và anh không trải qua bất kỳ thay đổi thể chất nào khác. Một Jinchuriki cũng có thể đi vào trạng thái này mà không có chakra nào phát ra xung quanh bản thân, thay vào đó chỉ cần đạt được những thay đổi về thể chất. Tiếp theo là biến đổi hình thái Jinchuriki phiên bản 1. Trạng thái này còn được Jiraiya gọi là yêu hổ đi, nghĩa là áo choàng của cáo quỷ. Nó tạo thành một lớp chakra dày đặc xung quanh Jinchuriki. Lớp chakra này có màu đỏ và các bong bóng chakra nổi lên giống như hiện tượng chất lỏng được đun sôi. Trạng thái này cung cấp mức độ phòng thủ vật lý cực tốt cho Jinchuriki để tránh các cuộc tấn công từ bên ngoài. Nhưng ngược lại, nó có thể gây hại cho người dùng nếu sử dụng chakra của vị thú nhiều hơn mức độ cho phép. Những thay đổi vật lý trải qua trong quá trình chuyển đổi ban đầu trở nên rõ ràng hơn trong các dạng phiên bản này. Lớp chakra bao phủ Jinchuriki gần giống với hình dạng của vị thú. Trong trường hợp của Kyuubi, những chiếc sừng chakra hình thành trên đầu anh tương tự như của khổng ngưu. Và bởi vì chakra có thể điều khiển được, nên lớp áo choàng này có thể vượt qua ngoài tầm phạm vi của Jinchuriki, thường được sử dụng để tạo ra những cánh tay chakra cho phép chúng tương tác với môi trường và tấn công đối thủ. Biểu hiện quan trọng nhất là những chiếc đuôi mọc ra từ cơ thể của Jinchuriki lên đến số lượng đuôi tối đa mà con thú tương ứng sở hữu. Giống như với cánh tay chakra, những chiếc đuôi này cũng hỗ trợ các Jinchuriki bằng cách bám vào môi trường xung quanh. Đối với mỗi chiếc đuôi được tạo ra, Jinchuriki sẽ được tăng dần về tốc độ, sức mạnh và chakra. Trong trường hợp của Naruto, chỉ với 4 đuôi, cậu đã suýt giết chết người thầy yêu quý của mình, tiên nhân háo sắc Jiraiya. Đối với Jinchuriki chưa điều khiển và kiểm soát được vị thú, thì chakra của chúng sẽ bao quanh họ, nó có xu hướng có hại cho Jinchuriki. Những người ở gần Jinchuriki sẽ cảm thấy khó chịu về thể chất, còn những ai tiếp xúc với lớp chakra này sẽ bị bỏng và bị gây tổn thương cho cơ thể. Còn bản thân các Jinchuriki sẽ dần dần bị ăn mòn, cuối cùng có thể sẽ phá hủy các bộ phận cơ thể sau khi sử dụng quá mức. Trạng thái này thường có được thông qua một cơn thịnh nộ ngày càng tăng của chủ thể vị thú hoặc sự suy yếu của phong ấn, và do đó khiến Jinchuriki mất quyền kiểm soát cơ thể và cứ thế từng chiếc đuôi sẽ được mọc ra. Họ trở nên thú tính và hung hãn hơn. Một ưu điểm của trạng thái này là lớp chakra có thể tự hoạt động, phản ứng lại các mối đe dọa mà Jinchuriki có thể không nhận ra và bảo vệ họ khỏi những nguy hiểm trên người. Sau khi Naruto kết hợp với Kurama, những nhược điểm này đã được loại bỏ và cậu có thể sử dụng phiên bản 1 của chính mình tự do hơn và có thể chuyển nó cho người khác, cung cấp cho họ tất cả các lợi ích ở trạng thái này. Thậm chí, ở dạng này họ cũng có khả năng đẩy lùi cả ngọn lửa đen bất diệt Amaterasu. Biến đổi hình thái Jinchuriki phiên bản 2. Ở dạng phiên bản này, chakra của vị thú được chuyển đổi thành hình người, giúp Jinchuriki có lợi thế hơn trong trận chiến mà không cần giải phóng hoàn toàn vị thú. Lúc này, cơ thể của Jinchuriki đóng vai trò như một loại xương nội tạng, một lớp chakra màu đỏ sẫm sẽ bao bọc họ. Các biểu hiện vật lý của vị thú cũng trở nên rõ ràng hơn trong phiên bản 2. Khối lượng cơ bắp tăng lên và các thuộc tính cụ thể của vị thú như hình dạng bên ngoài và tai được xác định rõ ràng. Bước vào trạng thái này, Jinchuriki tạo ra một lượng lớn năng lượng, sức mạnh, tốc độ và chakra một lần nữa được tăng lên vượt trội hơn so với mức ở các hình thức trước đó. Lớp chakra của vị thú bao bọc họ vẫn là một lớp bảo vệ đáng tin cậy chống lại các cuộc tấn công của kẻ địch.
cùng nhiều tính năng khác chẳng hạn như cánh tay Chakra vẫn có thể được sử dụng. Naruto biến đổi ở dạng phiên bản 2 là khi phong ấn bắt quái giữ Kurama đã bị suy yếu theo thời gian và anh ngày càng dễ bị ảnh hưởng bởi nó hơn. Bằng cách hoàn toàn phục tùng vĩ thú và cơn thịnh nộ của chính bản thân Naruto sẽ cho Kurama hoàn toàn kiểm soát cơ thể của cậu. Naruto mất hết ý chí và không còn khả năng phân biệt giữa bạn và thù. Anh sẽ tấn công bất kỳ ai mà không còn để ý đến hậu quả của cuộc tấn công. Bản thân hình dạng này cũng mang lại một số tác hại cho Naruto. Đặc tính ăn mòn cơ thể của lớp Chakra vẫn tiếp tục đốt cháy da thịt của cậu và thậm chí còn khiến Naruto chảy máu. Nhưng đổi lại, Naruto vẫn nhận được khả năng phục hồi các vết thương nhận được từ bên ngoài, liên tục chữa lành các tổn thương, nhưng về lâu dài, tuổi thọ của anh sẽ bị rút ngắn do cơ thể liên tục phá hủy và tái tạo ra các tế bào mới. Phiên bản 2 của Sora cũng được kích hoạt bởi cơn thịnh nộ và gây ra các thiệt hại cho cơ thể của anh tương tự như Naruto. Còn Kinkaku và Ginkaku cũng xuất hiện để kích hoạt phiên bản 2 thông qua cơn thịnh nộ của mình, nhưng họ vẫn kiểm soát được tâm trí và dường như không bị bất kỳ tổn thương cơ thể nào. Mức độ tiếp theo là chuyển đổi từng phần. Thay vì biến đổi hoàn toàn thành vĩ thú, một Jinchuriki có thể cô lập sự biến đổi đối với các bộ phận trên cơ thể của họ. Killer Bee thường tạo ra các xúc tu để tăng khả năng tương tác với người khác và môi trường xung quanh cũng như cải thiện sự khéo léo trong di chuyển của mình. Anh đã biến đổi một trong những cánh tay của mình để tăng khoảng cách mà anh ta có thể ném hoặc để chặn các đòn đánh hoặc cầm kiếm hay bắt giữ đối thủ. Cao hơn nữa là chế độ vị thú. Về nguyên tắc, tất cả Jinchuriki hoàn toàn có thể biến thành vị thú khi phong ấn bị phá vỡ và họ hoàn toàn mất kiểm soát chúng. Tuy nhiên, làm như vậy sẽ dẫn đến cái chết của Jinchuriki. Chế độ vị thú là một phương tiện hiệu quả để tránh điều này. Bằng cách khuất phục hoặc kết bạn và nhận được sự giúp đỡ của vị thú, một Jinchuriki có thể trở thành một bản sao toàn diện của nó với toàn bộ khả năng và sức mạnh tự nhiên của chúng. Nếu họ chọn, Jinchuriki vẫn có thể truyền quyền kiểm soát hình dạng này cho chính vị thú. Ở chế độ này, họ sẽ sở hữu sức mạnh tàn phá kinh khủng khiếp cho đối thủ và môi trường xung quanh. Chính vì lý do đó mà Killer Bee bị anh trai cấm sử dụng hình dạng này trong những trường hợp bình thường, vì nó có thể dễ dàng phá hủy toàn bộ làng mây nếu không được kiểm soát tốt. Khả năng nguy hiểm và mạnh mẽ nhất có sẵn ở chế độ này chính là quả bom vị thú Bisuudama. Nó đủ sức để phá hủy cả một ngôi làng. Riêng với trường hợp của Naruto và Minato thì chế độ này của họ có nhiều sự khác biệt và trạng thái hơn so với các Jinchuriki khác. Để biết thêm về phiên bản này, cùng xem video riêng về chế độ Chakra cửu vĩ của mình nhé. Funny một chút là do lúc trước mình chưa quen nên giọng không được hay, nhưng anh em cứ xem nha, vì nội dung mình đảm bảo uy tín là cực kỳ chất lượng. Link video mình để ở phía dưới phần mô tả nhé. Hay thì nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ team của tụi mình nha. Bây giờ thì tiếp tục trở lại video với chế độ biến đổi độc đáo của Jinchuriki thập vĩ. Với Uchiha Obito, ngay sau khi trở thành Jinchuriki của thập vĩ, cơ thể của anh chuyển sang màu trắng và trở nên khác biệt hoàn toàn với 10 phần nổi ra, bao gồm 5 cái phía sau lưng và 5 phần mở rộng ở hông. Một biểu mẫu thiết kế độc đáo của Rinnegan và 9 ký hiệu Magatama cũng xuất hiện trên lưng anh, tương tự như với họa tiết trên lưng áo choàng của Hakunomo. Giống như các biến đổi hình thái Jinchuriki khác, hình dạng này giúp Obito tăng cường tốc độ và sức mạnh đáng kể. Anh ta có đủ khả năng để hạ gục hai Hokage là Tobirama và Minato. Bất ngờ hơn, Obito lúc này cũng có thể phá vỡ cả chiêu thức tiên pháp minh thần môn của Hashirama và phá vỡ được kết giới tứ xích dương trận được dựng lên bởi 4 Hokage. Sau khi biến đổi ở hình dạng này, Obito hình thành hai quả cầu đạo ngọc Gudorama. Chúng bay lơ lửng sau mỗi bàn tay của anh và anh có được khả năng bay của một tộc nhân Otsutsuki. Ban đầu, Obito không thể kiểm soát hoàn toàn thập vĩ cùng các khả năng mới của mình, nên cơ thể của anh bị bất thường và phình to ra do không quen với sức mạnh quá lớn của thập vĩ. Sau khi giành lại được quyền kiểm soát tâm trí, Obito trải qua một lần biến đổi thứ hai. Trong hình dạng này, phần nhô ra ở lưng giờ chuyển qua các vị trí quanh cổ của anh, trong khi 5 phần nhô ra phía dưới mở rộng để trông giống như một chiếc áo choàng. Anh ta cũng có 2 chiếc sừng ở trên trán và một mẫu 6 dấu Magatama trên ngực. Obito đã thể hiện 8 quả cầu đạo ngọc bay lơ lửng theo hình tròn phía sau cơ thể của anh và tạo thành một nửa thanh hắc trượng Sakuzo của Hagonomo. Sau khi bước vào chế độ vĩ thú, anh đã hình thành cơ thể của thập vĩ từ những phần nhô ra giống như mũi nhọn trên lưng. Sau đó chúng tách ra để lộ ra hình dạng cây của nó. Trong khi tách khỏi cơ thể của Obito, cái cây này đóng vai trò như một phần mở rộng của Obito, mặc dù nó vẫn tồn tại ngay sau khi thập vĩ đã bị loại bỏ khỏi anh ta. Sức mạnh của Obito ở trạng thái này thì khỏi phải bàn cãi rồi nhỉ. Anh đủ sức để cân cả Naruto, Sasuke, Minato và Tobirama. Chỉ khi dính phải khẩu độ thông não chi thuật của Naruto thì anh mới bị đánh bại. Một chiêu thức vô địch thiên hạ được thi triển bởi huyết kế chọn lọc nhân vật chính. Madara cũng trải qua một sự biến đổi mạnh mẽ sau khi trở thành Jinchuriki của thập vĩ, nhưng không giống như Obito, anh ta ngay lập tức giành được quyền kiểm soát sức mạnh của thập vĩ.
Da của Madara trở lên xám và mái tóc của anh chuyển sang màu băng đô và trong anime là màu trắng. Thay vì sở hữu da thịt giống như quần áo của Obito, Madara được khoác lên mình một bộ trang phục hoàn chỉnh bằng chakra, với họa tiết 6 dấu Magatama ở dưới cổ và họa tiết tương tự như trên lưng của Hagoromo. Anh cũng có một phần phụ giống như miếng bảo vệ trán nhô ra từ bên trái và có một đường cong hướng lên ở bên phải ở một chiếc sừng duy nhất ở bên trái. Madara có thể tạo ra 10 quả cầu đạo ngọc Kurodama, một trong số đó tạo thành nửa còn lại của hắc trượng Sakuzo của Hagoromo, và anh cũng có được khả năng bay. Sau khi hấp thụ hình dạng cây của Tử Vĩ, thứ mà trước đây đã được tạo ra bởi Obito, Madara xuất hiện các ký hiệu Magatama xung quanh cổ tay áo và viền ở dưới quần áo chakra của mình. Khi đến gần mặt trăng trong khi đầy đủ với hai Rinnegan của mình, Madara đã thức tỉnh Rinnegan trên trán và thi triển Tsukuyomi vô hạn. Trên đây là tất cả thông tin về các biến đổi hình thái của một Jinchuriki. Anh em thấy hay thì nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ team của tụi mình nhé. Like và subscribe. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.